nhớ trong thấy trong điện gì cái tên nước trà thì trong phong như chúa tù đợt nào cũng như bỏ đi vào nhớ họ mong Translate News trong xe là toàn chỉ nên trong lúc nào cũng cho phép một xe khó sở sự chỉnh chân lọn de bên mong cho Doctor Association thì cho Nurse Association là cũng tàu lọ sĩ cùng với lùi bên là hùa tiền mong healthcare nhớ là xong ốp phản ứng của bao nọ nhớ trong đợt lưu rõ sinh phổ hậu sinh Minnesota nọ giờ đợt one day bây giờ gặp một xe lùi bên nọ của cho bên một xe cái hai lù lọn de tụ thơ chữ được tụ chế tổ lùi bên nọ giờ Doctor David Thor giờ đợt sắp một khóa thư của mình đã có lần trên này đùa trong hiện tại các tàu chỉ đua trọng điểm chỉ có thể trả tiền trong phong như chúa tù trầu lưu sử nọ lúc nào có sở sự chỉnh chân cho bé trẻ nên mong nhắc thông blời cho lưu khán đồ nọ thật thời rồi để bé mong tôi nhắc cho lúc tết chơi mà lại cả nọ tan thọ mong cho Doctor Association thiết cho Nurse Association là cút tàu lọ sĩ công chỉ trả từ ít lúc chỉ gì là hùa tiền mong hiểu về nhắc được xong ốp phản ứng của bao nọ trừ sĩ nhắc được lúc rõ sừng phò họ sang Minnesota nọ giờ lên đây họ nói là當時佢cho俾冇晒都切咧都推咗嘅路 event 啊呀 Doctor David Thor 你咪落去到俾佢哋要為啲嘢睇你處事，นู่น嗱俾咗你就自然通不了做好就就，有啲你所冇學對觀眾寫到人哋我都咁咯，你也把到你度傾聽，你也把到你轉行，做做生活，快有啲方面嚟佢要多多啊，聽俾人哋前鋒啲人講聽，one day。bây giờ các bạn sai kỳ sĩ thảo nó cũng thọ chính trong lĩnh vực đó chẳng hạn gì cái tên trà này nhớ tao vào tao chếวันนี้họ sai cũng khó để của đại video là cũng khó xử sự nó thế cho mình giờ tu miệng xài tôi dù lo thế cho nó dễ chỉ cho xong là phần đầu là hai lòng mong chỉ chuẩn mang ta trở lên đó là bây cũng thọ khổ bây giờ doctor chúa tu doctor là cầu tu doctor là tao là hai lỗ đó nó phần đầu là hai lỗ mong xứ thế khó là hai lỗ mong đây họ chính cả xe là nên số xa là chả vì cho họ là tôi lo tới cho nó là cử luôn mình là cái tàu cha luôn mong là có cho nó tao gì cũng cho phép một số cái hai lùn lòn the Doctor David Thor. Hello, sẽ đây nhớ trong nó trong xe tàu chỉ này cho lên cho từ Columbia Doctor David Thor cô ấy từ plastic surgeon nhớ cho họ Minnesota na trong xe tàu chỉ này cho lên cho từ hai tên nó bé nên hàng tôi cùng bé lu mong medical Association Health Fair, giờ tôi thâu lưu bé hoa nhau, mi cả té, the cùng bây giờ doctor thế, bây cùng cho bây giờ mong nurse, mong doctor thế mong nurse là sĩ sau cái, là ở lưu health fair cho bé số linh số tuổi thì này tôi thâu rồi bé hoa cho nhau họ Minnesota, thì trong hiện tại thì nó tao chỉ này số linh số tuổi lưu mission này bé hoa lưu học healthcare na giờ vì thế mi cả té lưu healthcare to empower, to educate bây giờ mong community nhóm mình cả tế especially nung nó bây giờ Minnesota là care cho bây giờ cứ tin rằng cha phong yêu số linh số tuổi thế cái mỏ kinh nghiệm giờ vì lý cha yêu thế yêu chủ take care yêu tu khen yêu chủ tu bảo cho yêu tu khen hay yêu tu mỏ trong lý cha vấn đề nào cũng care cho bây số linh số tuổi thế yêu bảo tao yêu cho cứ tin rằng cha yêu thế chân nên phong yêu sẽ đời thế yêu chủ cho yêu tu khen yêu chủ lưu yêu tu khen yêu chủ bảo cho yêu tu khen cho hay cho là cái mỏ kinh nghiệm thì nung nó bây giờ thì bây giờ lưu health fair cái này sẽ được hơi多工，thì lưu health fair nó thì bây mua bây giờ, ý này thì lưu health fair它thay rồi bây 1% bây giờ mong doctor thì bây giờ mong nurse là sĩ sau cái là ở lưu event nó thì thầu này to này thì bây mua lúc chờ này to quan sát qua blood pressure chỉ ta lên đó thì bây mua cho doctor cho này thà bây giờ này cho mua chẳng kiện như này mua tới giờ luôn nông cho là cái này thì ở lịch trả thì bán này cho cho lên nó thì dùng cho này thì lưu event này lưu event ở đó là free nè mình cái thì free所以này to thì chỉ cho ra chỉ lên này to qua này to keng chỉ ta lên đó là bây giờ mua bao giờ chỉ cho vendor to nó cho vendor thì ít linh mua ít à chú ít linh mua ít à công hậu thì để không là cái cho này hay cho cái mua kinh nghiệm mua nó đâu ya to thì giờ này ha to công tao nó thì này tuần chỉ bây giờ vendor thì là bây giờ mua complete bây mua đâu ya ở nhà họ lưu event là bây mua rau mò bây mua prizes nhưng chẳng như raffle tí xí thì trong hiện tại nó tuần chỉ này cho linh số tụ nè
OK, trong xuyên đầu na, chỉ nu nói về lu Hmong Medical Association Health Fair, nhất là học St. Paul, Minnesota, đã lu Community School of Excellence. Nu nói April ninh gạo nuวันเสาร์ Saturday, chỉ giờ này không để này tuần GP nu nói bé khai cho cho mong sáng giờ cho bé mong ta show, chỉ nu nói bé khai free để này số lượng số tuổi na, chỉ nàyตัวนะchỉ bé mong họ check in, bé mong complete để này, bé mong lu na mong nó nhớ họ để này, chỉ nàyตัวchỉ chỉ ta lên là bé mong ở bé ya mission là họ偏nu nó họ chơi nó họ chơi nàyตัวchỉ bé quan trà blood pressure จอนชาเช่นนี้บุ้มชาเชียจากการจีจะจิตาเราไปมั่วขอ HIV testing มุกว่าใช่ปุ่มมั่วจันชาปุ่มมั่ว HIV ไอ้ตุกามอในตัวนั้นจะมั่วจะ nurse เนี่ยจะจ้องนะจะแล้วมาจอนในจันชาเทียกวนในจันชาเทียกวนในจะ blood pressure จะไปมั่วพอนดาวจะในหัว health passport ในมั่วชาวเกียร์จะ health passport จะในมั่วเคยเกียร์หรือจะในมุนจี doctor ละในมุนจีในตัว call จะในละในจะป้อแต่ในพอนดาวเนี่ยในจันชาเชียเลยเนาะในจันชากาจีเชียละเกเลยเนาะจะในก็มั่วเคยเกียร์จะจิตาเลยเนาะจะไปหามุนตะเขา section ที่อ๋อจะถอนในจอนชาเทียในกวนในจะ blood pressure ตาในจะในหลังจีไปจะ doctor จะแต่ฉันไปมั่วนั้นต่อจะ session จะ doctor อีเลยเนาะอีรู้จงนะจะ doctor นะจะนี่ยิ่งบ้าอย่าถ่ายจนนั้นต่ออย่าจะเชียจากาจีมอจ่อมอเปล่ามอ heart attackมูเจ้ารู้จอบปัวมู cancer มูเตยลุนงจอเก็บไผ่หมอเก็บไผ่เก่งไผ่จีไผ่นิ้วตือจะมันนั้นต่ออย่าจะดักแต่เป็นว่า specialist นะจะละอีเรื่องเจ้าอย่างน่ะจะในตัวจะในมันในจะ question นะจะเก็บหมอเก่งๆจะในมันจอละท่าจะละมาแค่จอจะหมอก็ตัวเลยเนาะชาเชียเลยเนาะก็ในที่ป้อจะในตัวหมอตรงนี้จะจิตาเล่นแล้วเราเป็นเราแต่น้อยด่านเนาะเป็นขโมยจะ今天呢，被你和找对面的被这里呢了照顾你的人一千年了就没有天今年那个照顾着你，就被知道了呢，被和 St. Paul Fire Department 都开被做 fire safety 的呢，开做的被有了家，被路内，好被路接，被有 take care 被路接了家，被他本都没有天被 family 天 safe 呢，就了开做 fire safety，知道了呢，被就doctor被保的。好 YouTube จะมอนันดาวจะมีหน่วยโลเลยจะเนี่ยจีคือที่เป็นจะป้องได้นะจะแล้วว่าจะต่อไปแล้วตัวจะกูไปใช้วิดีโอจะเลยเราจะป้องเนี่ย CPR เราจะป้องเนี่ยรูปเราเนี่ยจะไปย่อยๆเสียไปสักๆนะจะไปที่แค่หาแต่นู่นนอไปอยู่ตัวแค่จะ CPR ถ้าอยู่เนี่ยรูปเราถ้าอยู่ป้าเลยจะนี่ที่ตัวนี่ที่ป้าตัวหนึ่งจะเจอหรือจะเชียร์จะนู่นนอไปอยู่แค่จะ CPR เท่านั้นจะไปยังมั่วนันดาวจะด็อกเตอร์เลยไปยังมั่วจะแมนเกียนตัวจะไปอยู่แค่แต่จุดเนี่ยเลยเนาะจบไปเลยเนาะไปที่ป้าตัวแต่จะจูนเลยจะจูจริงๆจะเปล่าไปจุมั่วจะสกิลเลยยังมั่วเต็มเหม่งเลยจะเลยไปที่ป้าตัวไปเจนเองที่เขา section ที่ไปนะอย่าไปจะ vendor นะจะไปโรงเรียนต่อแต่นู่นนอไปมั่วเปล่าจะจีตัว vendor ต้นจอยไปจะ vendor นะแล้วตัวแค่จะแล้วจะ好เลยแค่จะให้เดียแล้วมั่วเตียจู่ไปอยู่สีตอนนั้นจะรู้น่ะรู้ health fair จะรู้ health fair นะจะมั่วนั้นต่ออย่าไปจุดเกิดจะเทป้าต่อไปรู้เน่งจะไปมั่วจะ Blue Cross Blue Shield มั่วจะ HAP มั่วจะ Woodbury Plastic Surgery Hmong Medical Association Hmong Nurse Association มั่วเปล่าจะจีรู้เดียมั่วจะนั้นต่ออย่าป้าต่อในเทนงอย่างนี้มั่ว question จะนี่มั่วนงแล้วจะเลยแค่จะแต่แล้วจะเขาเหลือแล้วจีเทป้าต่อเนี่ยนะจะอย่างนู้นนอนนี่ฮะตัวกงไปรู้มองเข้าเฟียร์นะจะทอกันเนี่ยฉลันจีเลยไปมั่วเปล่าจะจีรู้ vendor เดียจะมั่วนั้นต่ออย่าจะอีเลี้ยงไม่อย่าจีจะแน่กันเนี่ยเทป้าต่อเนี่ยตัวเข่งเขาตอนนี้กูจะไปมุ่งใช้ไปจะด็อกเตอร์มุ่งเนี่ยเราเนาะอีเลี้ยงเนี่ยเราอีดีพาร์ตเมนต์เลยตัวล็อกเฮียไปจะเนี่ยสิมุ่งเฉยๆหัดจ่อเดียจ่อเกตีไทยเดี๋ยวไปเจนเนี่ยไปตัวเข่งเนี่ยหอยอยู่ในจ่าเดียกูตอนนี้ว่าตื้อลงในที่งานเชียร์เดียในที่ต่อchỉ hay biết cho bọn nè, chỉ hay biết cho chính năng, cho lẩu cho lúa là tí dạng gò. Nhớ trong sau bé trong nè chỉ cứ tên anh cha nhớ trò vào tàu chế, để nói chị cũng luôn bé hùa máy xì lau cũng hiểu ít thuốc family medicine doctor. Nếu nói giờ ít nếu trong chấp là bé lu Hmong Medical Association, trong Hmong Nurses Association, tàu cha lu Hmong Health Fair nói cho bé trong nè chỉ cứ tên anh cha xóa lưng xóa tù.
bây giờ family medicine doctor cho bây giờ specialist doctors nhớ cho hôm Minnesota nó bỏ tao hay tia bây giờ nhiệt gì cứ tin ninh cha muốn tao ya và chủ sĩ và sĩ có một con barrier và lỡ mu qua là tu doctor để xí mà lỡกูkhi chỉ tao là cho cái nhau xí là xí họ mót cho tu doctor có muốn mang trắng tia giờ li nụ nọ bây giờ đời thì li ba xí hay tia bây giờ tua khi họ healthcare nó cho bây giờ nhiệt gì cứ tin ninh cha sẽ đỡ và nhớ tao phải tao chế giờ tia nếu mua cái nhau xí là xí mua thì lo lún nụ cho nên tu khăng cho cái nó cái nhau giống nó chế bây giờ tế này cho question cho nên chế họ chẳng chẳng là chế và bây cô chẳng cả cái là xí bây công cô hu cho bây giờ nhiệt gì cứ tin ninh cha cái tua công bây giờ xong nó thì á bây giờ thế kia xí hay tia lười xong nó bây giờ người ta có một cái invent gì cho nên chế tao đây là chế của cô sẽ introduce Dr. Meha cho nên nếu thả cho cái và nó cái nhau giống đời ít tu bận nhỉ họ bây bỏ nó mà giờ tia bây giờ bận nhỉ giờ ít cho và lỡ cô chỉ tao một cô doctor có trong đời lúc xưa giá thì á Dr. Meha yêu thả mình chỉ cho mình theo cho nên sợ đời hay nhớ trong giờ bây giờ nhiệt gì chỉ nhớ tao vào tập chế na cứ sẽ cho nên sẽ đầu tua GP nụ nọ cú giờ mấy hàng cái tu nurse practitioner ở họ lựa tao ilu clinic cú khỏi cú sẽ thả mình chỉ cho giờ ba giờ bây giờ bao nhiêu anh yêu blog cho trong số dạ chỉ chính chấp lời giờ son chuột cho cancer the all of me thì son chuột cho cancer the you đó chế mi cả là hồi the cervical cancer so tất cả nó na cú sẽ cái này tôn chỉ cú cái này thì bảo tao hay thì thầu you so cái the all of me in thì lúc có yo bao hay thì sẽ bị cho cái mua cancer nó là bị mua cho má đó chỉ cũng cả cho breast má đó tôi tí xí thì hay cho thì quan đến đó chế cervical cancer nữa yo chỉ cũng cả cho má đó tôi tí xí cú sẽ cái này tôn chỉ cú nó nói cái biết thì xí ba bảo chữ gì thì ba chân cả hay thì nếu yo dạ mó yo dùng thì tao thầu gió nó chế mua cái ban tao đua hay yo họ muốn yêu nên thế yo chỉ tôi son chùa na thầu yo mó chế sometimes cho treatment là nữ ít nhiều dùng gì ít nhiều nhúa rồi thì cho treatment ít nhiều chỉ bắt đầu bảo li thầu dùng thì thầu lúc cho nhiều nên gió na so we call that early screening et cũng sa cho nên sẽ đợi tuần chỉ bên nó nữa. Hey nhớ rằng để nó cũng giờ Dr. Lau qua hậu lử nhớ cho Alina Luke Clinic Bandana Square nhớ cho St. Paul nó tua nó mà sa khe cho nên sẽ đợi hai tia hai tia nên mua đó chỉ nó là nên tua chỉ bé là tàu để chỉ khó chỉnh chính hạ chọn tờ cái chả xía cái món chả xía thì cái món Australia họ chỉnh chính là mà giờ tia nên món chả xía này nên chủ nó này giờ cho tàu xí hở ai còn này giờ chả chỉ sao xía bị cho khó giờ tia nên chả xía này chỉ yêu tàu yêu lúc chạy chỉ rong yêu tàu yêu lúc lỡ chịu họ lử rong rồi yêu món stroke là tàu thì tại Stalin đó giờ thì yêu món chả xía thì món rồi nó là họ chỉnh chính nó cho họ thì ở mà yêu chủ tàu nó giống nó mỏ cầu hú cho nó dễ năng đau cho nó không cá dễ năng đau mỏ đỡ là tàu chạy mình gì thế chỉ hay thì chỉ bún nó để chỉ tàu chạy mình gì cho nên họ là những là yêu tàu dễ là những cho nên chỉ exercise nó là in nó yêu chủ exercise để cho nó thì cả lúc chạy mà rồi thấy cả lúc có yêu lúc lại thì healthy nữa. Trong đó cũng cũng bây giờ acutely go to director behavior health go to namo kashia cũng hồi the look clinic nhóm Minnesota community care nó na trong xuyên gì này số từ nó na ok cũng hay mình chỉ cho cái nhau share thế thà mình chỉ cho cái nhóm kashia or cái cho share na bây giờ mua đồ tuổi giờ bây giờ chế bây chỉ bao giờ bây giờ chế bây nhau share là chỉ bản gì từ namo thế and darling từ thà na and when you do that it's gonna help có chỉ son nhau share na bây giờ mình so còn giờ ý vậy bên những nó bên bao tiền nếu mua chén không có lý na I know that maybe thầu yếu là để rồi bên chỉ xã hay để bây giờ mua cái nhau share or bên mua cái sản xuất để xí giờ có mà sản xuất share có bút chỉ rong lo hoặc có nằm mua chỉ rong lo cái ai chỉ tỉnh share hay bên đó bên cho nằm một cái share nó thả xin nào okay alright so trong xuyên chỉ này số từ nó okay Hi nhớ trong cứ hiểu Dr. Malia cứ hiểu thăm ở hồi nó Minnesota nó lúc nào cũng sẽ tham mình chỉ cho heart attack nè so heart attack cái đó chỉ nó khó nói rồi ít khỏi biết sao cho hình đó khó lúc đó những chỉnh hình nó chỉ một loại chỉ một xe so heart attack nó mà do hay tiệt thổ cho hắn cha ấy khi lúc đó nó chờ nè chỉ do thổ chờ chỉ cho cha chỉ khi một đôi lúc heart muscle chỉ cho nó最多呢chỉ khó chỉnh cũng sẽ khai đầu sau đó tiệt do mò hậu xe để rồi khó mà nó một đôi 130là một
จะได้นะจะอยู่จู่หูจ้วยอีแต่สิชดต่อเลยเนาะหูแต่สิตัวขอที่จะมูตัวต่อหาหมอจะเพ่กัวต่อเดี๋ยวไปย่อ heart attack จะย่อ heart attack กี่ไปได้มูจริงมูขี้ขอไอ้เชิงเลยก็เขาจะลั่นชันเดอขอเชิงเดอมูขี้จะใช้ให้เคจงตัวรูปเลยนะจะเขาจริงใช่要有啥的哦对如果冇 heart attack ชดต่อเนาะจะหูจ้วยอีแต่สิเพ่ป้าต่อไอ้ขี้เขาเชิงเนาะโอเคHi, I'm Dr. Alvin Yang. I'm a family medicine provider. I'm here to talk to you about hyperlipidemia today, or high cholesterol. It's something that people don't really know that they have high cholesterol until they get it checked or something really bad happens. The dangers of high cholesterol, it's not over months or weeks, it happens over years. So that's why it's something that we want to start even when they're young, like even when people are younger, to prevent issues down the line or even having to take medications when they're older. Whenever you go into the doctors, you can ask your doctors if you should get your cholesterol checked with a blood test. That usually shows up with like a total cholesterol. There's a good cholesterol called a HDL and a bad cholesterol called LDL, and triglycerides or fatty acids. Essentially, those numbers matter because when they're too low or too high, it can put you at a higher risk of heart attacks and strokes. So whenever it gets bad enough, then there might be medications that might be needed. But overall, like doing the healthy lifestyle changes early, such as going for like daily walks or taking the stairs instead of the elevators, parking a little bit further away from the grocery store so you're walking a little bit more there, and the healthy things you can do like in terms of your diet. It's more so like you can still eat rice, still eat meats, but eating in moderation or not as much, and fitting in other foods that keep you full for longer, like fruits and vegetables, and eating slower, because it takes about 20 or 30 minutes for the brain to know that your stomach is full. But doing all those lifestyle changes when you're a lot younger should add up to over time to prevent issues down the line, to help with your cholesterol and help with a bunch of other things as well. 有種說咧，佢哋比較都去成巴佢可能在 Saint Paul Fire Department 咯，如果比多佢Hmong healthcare 咯，比佢做啲叫落到有好濟啦，有，啲比佢個呢麼叫住 smoke detector 啦，有。佢呢啲同冇落到有好濟啲比mỗi個住啲佢係啲裡面嘅係啲carbon monoxide 啦，有。近代有嘛個住保啲前河個呢住到啦，近代有佢保險啲俾就講呢冇嘅住內冇多人呢借嘅呢個紅藥。theo nó bị tôi bị khi này sáng nay khi này hạt địa giờ này chúng mua ít khó escape plan này giờ này chính này nhỏ hồ chế nào giờ mua lúa tới nào giờ này sẽ được khi muốn được dùng chỉ có từ này thứ bao này từ chính nhau hồ chế theo này chính này chế nhau nàyเลยthứ bao chỉ có từ theoไปไปเห็นนู่นน่ะเดียย้อนนี่ออกหมอนอเทียไปกำมองมาเป็นยินเนี่ยว่าสีดำนั่นดาวเนี่ยย่อกี่หมอกี่ของน้องละย่อไปเห็นนี่ฮะเดียตอนนี้กี่หมอนอนี่จะใช้ชัวตาลิซื้อถอไปจะเจไปมวยกุญแจนะย่อฝิ่งดอย่อเจนึ่งออกหมอนอย่อไปแค่เนี่ยแต่ย้อนนี่有钱要ใช้ย้อนนี่สิฮอนานี่有หมู่ว่าจะชวนนี่หมดตัวซื้อมาลีตะกาลมอเตอตะกามีกี่หมอแต่ย้อนนี่ปอรถเตอย้อนจะเขาจิ้วน้ำนี่หมอคือซื้อสมอได้ดอบีละครย้อนนี่หมอได้ดอโอรถเตอรอจอนี่หมอคือซื้อหมอคือมาหูโจอีเป็นมาลีตัวกล้วยใช้ยงในจ่านู่นเราไปตัวฮาลินเราซื้อนี่ใช้ได้ช่วยแต่นี่อยากจะตัวแทนนี่ลองก็หายกูแค่ในลีนย้อนนี่รู้จักกุญแจย้อนจอเดียวหูโจอีฝ่ายแต่นี่จักกุญแจไปฝ่ายผ่านไปใช้ได้ไปมาตัวก้อนนี่เจตัวปานเนี่ย有種被成Hmong是的，古呀 Dr. 莫老但是呢，有就好比如Hmong Medical Association Health Fair，有好 Saint Paul 呢。นู่นกูตัวถ่าจอเดเกมอก็ตะวูเทียว่ามอกามอจูทีบีเทียมอกามอเชียhepatitis B เขาไปให้ในมงกูมัวจงหลังจงตัวคือเขามอยมงตัวเขานนู่นเทียตัวถ่าจนตันดอยาตัว
cho bây sinh sẽ được thả thế khi cho cái mua mắm măng kinh thế cái tí thái cái mua mắm măng kinh cái trong xe để tàu chi này nu nọ thế giờ để nên mua xe hàng là cụ tua công bé thế giờ giờ để bây giờ bây sinh mong sẽ được giờ để nên sa bao hay để vô lý cha thếอยู่ที่bao đểอยู่mua cái tàu vữ là giờ để giờ mua kỳ cá mò chữ thì bị là cá mò xem bị nó mà giờ chủ tàu mình chỉ cứ cá mò đó họ để bé mua cái cua bé thì bao hay để xe và thầu này整个用内呢内部mua对mò nó giờ để我哩你去我哩的那些内当人的这对手内对mua mò了同的那些有包装那些过的里面几天就是认真要靠到天就是操当人的早看早地台个帮助嘛用差都有呢ấy nhớ rồi rồi tận họ cái ít trong cái tiếp phong như mong số cột lại nè nu nọ là giờ lúc lâu luyện tuวันที่หนึ่งเราเอาพันหนึ่งกับเราhọ hà nội giờไปสุดท้ายตัวมองกงจะไปมองmedical association ไปโล health fair นั่นน่ะแต่นัวกูจะ Dr. Lucky กูจะมองวังกูย้อนจากสิงคโปร์มินนิโซตาน่ะแต่ชนกูจะตัวท่านเมากูพายตัวหนึ่งทดไปกูจะตัวท่านเมาคือลืมมองจอดกุ้งส่งตัวสีฮะmà giờ là họ khó cái bé sáng thẳng cho bé hay tốt này mong nó mà giờ thẳng cho họ cái bé cái tí thái bé tụ khen ổn định cái bé mua mò nè xử lý khó cái thi y nó mà một thằng cho ta đầu cái chủ nhu khó là chủ nhu lâu họ đó là bây giờ là một trò lúc công thay là một song cho nhu họ là một saiแต่xếp bé bố mua cho lượng ca là bé bố mua mò cancer uno nó nè mà giờ là họ nó có tôn cho mấy thằng là thằng chủ họ nó chỉ tăng lên họ là thằng chủ tại giờ lên nó này ít tổ tôn này cái mò plan này giờ ta mua bao giờ cho hồ lô chi này là giờ mua mò lười giảng xử lý cái mò cho nhiều lâu họ là bên mong họ ta thọ plan rồi là giờ mò plan cái sáng uno này chứ mấy tổ tôn cho cú thằng họ nói cú là một banขาดไปหายตรงนี้มองหาแต่อย่างเกิดไปโยจีนยาคูเราไปคูอย่างเกิดไปจีนยาไปโยใช้ชัวเราไปมาใช้จีตมองนู่นน่ะโอโจตัวไม่จากคือที่พงอยู่สุดแล้วmà giờ là họ cũng sáng phảiดูลูกเจ้งตรงจะไปมองสุดแล้วนะย่าแต่ไปเล่นตัวแล้วกูหนอเตาแต่หนึ่งลูกเจจะจังแล้วแล้วอย่างหนึ่งชิ้นยอดแซงแล้วโนเจไม่有主动หมู่ใช้ท่านเหมานะmột sai cho thân màu son trai nếu cô giờ ít họ chế cái bây giờ sang mua để xem mà thầu cái dù chỉ một khu dù lúc chế là chế thầu mó lưu tô là chế bố tôi chỉ càng khu là ha mà giờ là họ thầu cái chế mó mình ai tôi sai cũ tôi sai bây giờ thân màu là một sai mấy tôi thân màu cố khoa là một mó khỏi dạng cái mình ai mua ô của tang dạng cái lưu là mua khu của tao mình ai nó mó bây hai tôi này mau để họ nói giờ cũng lưu của họ cho bây giờ đó như trong đó cũng mấy hoa lý phòng xem nhau lâu cũng có ít tu come on nhất tu Saint Paul nó cũng tát tỏ cũng có ít tu radiologist là chỉ tu sai cho đối phá sẽ mua móc thứ nữa lúc nó có trình cảnh và bây giờ cho cancer screening là chỉ cho cái thia có tàu cancer vấn đề cancer chỉ都有呢mua đồ hóa cancer đó là mua blood hóa cancer và被 recommend 係啲從嚟就都有冇過有冇 screen 需要補mua họ thì有啲 lung cancer là是 cancer 都有論證啦有啲有後來因嘅有做過lung cancer 咯比頭就有冇接觸上嘅有比過 lung cancer 有到後來因嘅有啲呢過 lung cancer họ thì ở cái breast cancer nè breast cancer cái số tu bao nhiêu chủ tôi bị recommend số tu bao nhiêu bị có screening nó thầu mua blood pressure cái you screen ít xong là ít xong tên đó nhưng depend sẽ you tu cứ có mà hay chả vậy có thiết bị cái cervical cancer cái tôi cho bao nhiêu cái bị recommend you screen ít số every patient tên đó thì mua nên ngồi ít xong một số nên ngồi cho xong đó là tôi cho mua patient xong một tôi cho chỉ xong cái有主过ít số every patient một tôi chỉ xong tên đó chỉ họ tiếp lâu chỉ cho colorectal cancer nó mà bé recommend hay là số lượng tu有mua过thì比头有mua blood cho chỉ xong有冇blood cho chỉ xong cái有主比過colon cancer cái tôi cho cancer nó
有准到有读primary care 了是有读个 comata 有读个 comata 因包下啲有做过咗 cancer 对呢嘅呢個係個 purpose of screening 咯要俾啥個唔睇到有 cancer 咯我哋有 cancer 咯隨時都有要邊睇到咁早嘅容易咗 treat 呢有啥到個呢個有 cancer 咯攞嘅要嘛你冇使讀個 comata 咗同到嘅呢種呢套嚟嘅啥多個說的冇多要到他冇睇嘅我就 cancer screening 咯。Hi, nhớ rồi, cứ lúc bây giờ có một thọ, cứ đi register nurse, nu nó về bên đó Hmong Nurse Association, thì Hmong Medical Association, lu collaboration, và bên lu health fair, ok, cho bên nhóm Hmong community nè, cứ sao có bên cho nhiệt gì, nhớ tới chế, mình nhớ年在现在，朋友说的，个边说的多就 health fair 呢，多个做给毛巾，给地台语都看，贴给擦错呢 ，sorry， 给擦错 ，so 边有年纪呢嘛，边包係啲每個老虎 routine vaccine， 有呢啲一有要啥差咗從零錯到就個冇就啲球啲全部落跟住到差，啲什麼有俾蒙住包呢啲有老虎 travel vaccine， 所以呢，亦有呢啲有 vaccine 我要查錯安啲要冇就啲球。俾蒙俾嘢拜晒 AC 啊 ，OK，so 俾拜 AC 呢嘢俾全部係點麼個芒到無論呀，個道個芒輪度用插住，個道個芒輪度那冇啲後啲話住戶，要住插錯，ที่要住 not 錯，我哋要拜，頭要拜我是就啲球落地睇地，伢落地說地，要睇你住麼麼，要睇你麼咗，睇麼煩咯嗱 ，OK。Hello， nhớ xong rồi nó cũng ba sáu này giờ hơn để nó yêu Laura ước sự kiện từ Express Home Healthcareตัวbây giờ ilu PCA Home Care này giờ yêu hay tiền này nó này họ ni ba đầu PCA staff đi ra nó lo này trong số đấy hữuตัวđầu bây tàu bây giờ đầu học sinh phò trong the case này giờ yeah. Hi, I'm here, Kyle Hoffman with Abbott Diabetes Care with Freestyle Libre 3. I'm at the Hmong Medical Association here, and we are showing the Freestyle Libre 3, showing patients with diabetes how they can not prick their fingers and be able to look at their blood sugars whenever they want on their phones and be able to help themselves get healthier and eat healthier and live a better life with diabetes. Thank you. Hi there, my name is Kim Emery and I'm with a company called Grail, and we have the first multi-cancer early detection test called Gallery. And what this test is it comes in a kit like this, and you would ask your doctor for it. It's a simple blood draw that looks for cancer in your body, an active cancer, and can also tell you where the cancer is coming from in the body. So it can detect over 50 different types of cancers, but it's really meant for the cancers that don't have any current cancer screenings, because we know that 70% of deaths from cancer are from those that don't have any recommended screenings. So Gallery does a really great job for some of those cancers where we just don't have any other options for. So this would be something that you would want to ask your doctor more about. Ramsey County Public Health, Hmong Healthcare Professionals Coalition, highly yummy. Auto chair to co-chair the Hmong Healthcare Coalition. No beto kazu ke na kan ho to ichong na ji. Hmong nya to jong St. Paul no. No be ku chao tao Ashley and my lau thọ gì my lau. Auto yo ho lu Ramsey County Public Health ha to các món chữ vậy nó bây giờ sai bây giờ sau Hmong Medical Association, Hello Hmong Health, Hmong Nurses Association, bộ thật lu health fair cho như St. Paul nói bây giờ sau bộ của cha Ash hà sẽ xong nó bây thằng chú các món chữ nó giờ bây giờ tôi này món chữ chạy mua là chỉ mua là Ashley, here you go. Thanks. Myself and Mai are just two of the nurses who are part of the Ramsey County Tuberculosis Control Program. We take care of patients who have been diagnosed with latent and active tuberculosis. We have doctors, exam rooms. We offer patients medications. If you are somebody who feels like you've been in contact with somebody who's been diagnosed with tuberculosis, go to your primary doctor, give them the information. They'll do a simple test.
and then they may refer you to the Ramsey County Health Department, where we'll be able to take care and support you through your duration of treatment. nhớ rằng cho nên chỉ nhớ tao vào tao chế trong xe cũng lúc bây giờ chạm lòng hiong bây giờ có chơi muaของhong mồ hoa VNP Medical Supply bây có chơi nhau taoต่อ Broken Center nè bây tại Medical Insurance giờ này là từ mua prescription lọt tao doctor lòiนี่chỉ bảo một ngày họ từตัวงานnữa bây giờ mong bây giờ xe có 8 số lần số tu sau ta kỹ xe thì mua luôn nó chỉ này hồ đồ bây tàu nè bây giờ sao tông nhớ tàu bây họ chơi ngã không giờ下周bây下 blow off 周做一下 Hi, nhớ rằng cô là Dr. David Tho, cô là plastic surgeon, cô là doctor là hoa phai mỏ phai cả trong câu trong trâu nè, thì ấy từ plastic surgeon thì này cô lu clinic thì hoa Woodbury plastic surgery cô là thơ từ mong plastic surgeon nhá, mi cả tê thế nhá tàn thâu luôn tê nọ thì trong hiện tại thì nó này tuần chỉ cô thế cô lu office Woodbury plastic surgery thì cô là từ phai trong câu trong trâu thì biết phai tao mua phai xuân địa phai mì phai pla gù cho ở bất từ ở tàu mua cái mua sinh rong cái mua sản mua cái rong cho yêu mình nhiều ta thì lúc chế chỉ rong cái thì bây giờ cái mua cái cái rong cái lúc pla cái gì thì mua nó đó ya bây ba bây ở laser cho lúc plu cái nữa lúc plu đau lúc plu chép bây mua chụp pleng bên cái chụp cái tụi cha xe mua cho cái thắt trồng thì bây mua nó đó ya ya ba này cái này rong cho cái So I'm Steve. I'm with OEI CapTel. We represent CapTel captioned telephones. What it does is it captions the phone calls that you have with someone in real time. It captions what they're speaking to you. So people that have any type of hearing impairment, you're able to actually see what's being said to you. There's also a call log on here that if you have a conversation with someone, say for example your doctor's office, and you want to keep some information on there, it will keep the log of your conversation. There's also an answering machine on there. Everything here is paid for by the Americans with Disabilities Act, so there's absolutely no cost. There's no monthly fee, no subscription. Everything is paid for out of that fund, and you can be able to set up with a phone to help you have conversations on the phone and be able to read it while you're speaking it. There are forms that you can find on captel.org that you can send in to get one of these phones set up for you. And again, there is absolutely no cost to you to be able to get one of these phones to help you have a conversation with a hearing impairment. Hello, I'm Mandy Slag. I work for the Poison Center. I do the public education and outreach. I'm just here educating people about things they can do to help prevent poisoning. We have a display here that just shows how medicine and candy look a lot alike. So it's important if you have little kids in your house or little kids that visit to keep medicine up high and out of sight. We also have a display over here that shows how household products can also look a lot like good things to drink. And it's important to keep things in the original container. We don't want to pour something like windshield washer fluid or car wash fluid into a sports drink container, because you never know who could come along, take a drink, and then they end up in a bad situation. So keeping household products up high and out of sight and things in their original container is important to help prevent poisonings in little kids and even adults, because sometimes when you have stuff in a different container, as I said, anyone can come along and take a drink, and then they end up in a bad situation. We have a lot of giveaways here, cabinet latches, medication, safe boxes. Thank you. 我从到这重点几个的那家庭总朋友做多，我那到山蒙城市的那块少数，老少的那了。头个kia那天头个别人呢，要自己就碰着有做人做多的都拿。被蒙叫 doctor 天叫 nurse 到海叫路，差到那啥了，别人自己的那家，我就写到有8到那天有抽到个都看个真呢，到干那写到了，古他呢30个天呢8写的不了那，都别人自蒙做多个那是的包，天那是的包，头个别人呢就自己就碰着有让那考车考车准，实际给那干要用。
chỉ đâu thế tao nâng gom sợ là chỉ ba cái nhỏ tao rong đủ chi để trao là chân tao thang bé mong rơi nhỏ rơi tao của nàng dù sang ta liêu của nàng của cha chỉ lu của mơ của tao kia cha mong tia của nàng như chỉ của mong chỉ và của lòng và mong tao mong nụ tư cho kê chỉ ba tia hoa bê lơ nhà dân trên giường chiếc ca của nàng chỉ đâu cái tao nâng bông sợ là chỉ ba cái giường tao rong đi lên từ răng chỉ lượt riêng sợ đầm bê rong đôi y thông nhia ở trái để chỉ ya auto cell nhớ tàu St. Paul Minnesota nó mua chế mua xa phá trò sáu giờ này lên từ xã tàu chế nó tua mù gì bên tàu OOG Como Avenue St. Paul Minnesota GG y soạn bê lò hù trâu tù sọ tông trâu chi ý plau bê plau o chua yì thia trâu chi ý bê soạn bê o bê chua giờ này xã tàu discount coupon hù trâu tù sọ tông trâu y o xa o plau chi plau chua bê mua coupon trâu này xí mong chế lâu thư xua mua nhỏ trâu North Carolina Minnesota Wisconsin giờ này lên từ mua tủ lu tủ chua của ít buồn năng gạo xiong giá tàu ít lu chế lào hù trâu tủ sọ tông trâu chi ý plau o plau yì bê trâu bê giờ này giá tàu 9% discount coupon hù trâu tủ sọ tông trâu y o xa o plau chi plau chua